Trong thi đấu chuyên nghiệp, không có thứ gọi là ngẫu nhiên. Mọi tình huống xảy ra đều là hệ quả của chuỗi sự kiện liên tiếp trước đó. Và Hanke ở đây để cùng các bạn phân tích các tình huống bước ngoặt làm thay đổi cục diện trận đấu. Trong tập này, nhân vật chính của chúng ta là Gam Esports. Và đây là vấn đề kỹ năng. Trading very heavily as the chain's gonna connect. Kiyaya's gonna look for it, and Kiyaya's gonna get it. Back in for Levi, chunks him down, in comes down, presume, and the shockwave is delivered by Levi, and that. Chắc hẳn các bạn đều đã xem qua tình huống Bobo combo mãn nhãn của Gam rồi phải không? Nhưng xét về góc độ chuyên môn, đây chỉ là một tình huống đã được định trước kết quả. Điểm sáng thực sự nằm ở pha setup trước đó. Sự thích nghi là điều tối quan trọng với một đội tuyển chuyên nghiệp, và cách để xử lý Atakan là một thứ mới mẻ mà các đội cần học trong năm 2025. Khi ăn Atakan, yếu tố tiên quyết là phải kiểm soát bụi cỏ chặt ba. Nhưng ở đây, Furia đã không hề làm tốt khi Tatu kéo Atakan ra hướng ngược lại và không đủ người để tạo ra một tình huống giao tranh. Còn bên phía Gam, họ đã làm rất chuẩn chỉ. Kai'Sa cùng nguyên Flash và ulti đi vào cắm mắt tím với Orianna và Phạt cover ở ngay phía sau. Trong khi đó, Navari quyết định nhảy xuống hang Baron để mở đường cho Gangplank TP xuống, tạo ra thế gọng kìm và trừng phạt Furia. Muốn làm điều gì đó đặc biệt, ý đồ tốt, nhưng Furia đã thất bại hoàn toàn. Và sau đó chỉ còn là highlight của Gam với pha cướp Atakan của Levi và pha Wobo combo Navari Orianna. Keep them interested, so it's gonna go back in for Levi. Chunks him down, in comes down, presume, and the shockwave is delivered by Levi, and that may just be that. Levi. Xử lý bình tĩnh chuẩn chỉ cho dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào, đó chính là yếu tố giúp đem lại chiến thắng cho Gam trong pha giao tranh này. Bình tĩnh cũng chính là yếu tố đã giúp cho Gam kéo được G2 tới ván 5, nhưng chừng đó là chưa đủ. Điểm khác biệt của chúng ta với khu vực Major chính là việc kiểm soát quy lính và tranh chấp tầm nhìn. Cụ thể hơn, đây cũng là hai điểm mà Gam đã thua thiệt hơn trong ván 5 trận đấu với G2. Đây là áp lực mà G2 tạo ra cho Kiyaya và Levi trong việc kiểm soát tầm nhìn của Gam. Để làm được điều đó, sự liên kết vị trí của hai tỷ thủ này phải luôn được duy trì. Và chỉ một khoảnh khắc khi sợi dây ấy bị giãn, Caps đã nắm bắt thời cơ và khiến cho Kiyaya phải lên bảng điểm số không kịp phản ứng. Nguyên nhân dẫn tới việc Gam phải chịu nhiều thua thiệt phần lớn là do họ không kiểm soát được cặp mid rừng Annie Viego của G2, và điều đó xuất phát từ pha xử lý cá nhân quá xuất sắc của Caps ở đầu game. Với một đội hình cắm chọn khá tốt, việc của Gam cần làm là kiểm soát được Annie ở đầu game, và họ đã thực hiện được ý đồ đó. Ở phút thứ 5, Ares đã có một tình huống trade flash với Caps khiến cho Annie bắt buộc phải rơi vào tình thế khó, phải xử lý được lính trong lúc yếu máu. Và gần như ngay lập tức, Gam đã phản ứng khi swap cặp bot của mình ra mid, và ngay dịp họ xuất hiện trên bản đồ, Levi cũng đã có một pha găng trong khu vực mà Gam biết là G2 bị khuất tầm nhìn. Vi đã dồn combo flash V chuẩn xác vào Annie. Seraphine cũng đã flash theo để giữ chân, nhưng Caps đã có một ngày thi đấu quá xuất sắc khi lách nhẹ ra khỏi E, và anh ta lại lách thêm một lần nữa với pha fake move né Q của Kalista. Mất đi 3 flash mà không hạ gục được Annie, mọi ý đồ chiến thuật của Gam gần như bị sụp đổ chỉ vì một pha xử lý quá xuất sắc của PP Faker. They had to work for it, they had to sweat for it, they had to bleed for it, but they won't be denied. They eliminate Gam and move on to the main stage. Và đó là toàn bộ vấn đề kỹ năng của chúng ta ngày hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.